Hơn 8 năm trước mình cầm lên cuốn sách này, Cha giàu cha nghèo của tác giả Robert Kiyosaki. Đây là một cuốn sách làm thay đổi toàn bộ tư duy của mình về tiền bạc ở thời điểm đấy và khiến cho mình nhận ra mình có nhiều cái tư duy sai về tiền như thế nào. Mình đã từng sợ đồng tiền, đã từng ghét đồng tiền, đã từng quay lưng với đồng tiền như thế nào, và làm sao để mình thay đổi cái tư duy của mình để mình xây dựng một nền tảng tài chính vững mạnh, không chỉ cho mình mà còn cho gia đình của mình mà cho cộng đồng nữa. Cuốn sách này rất nổi tiếng tại Việt Nam. Có bản dịch bán được hàng triệu bản và cũng có rất nhiều review về cuốn sách này ở trên mạng. Phần đông mọi người tóm tắt rất là tốt cái nội dung cuốn sách, nhưng mà chưa thực sự ứng dụng cuốn sách này vào việc kinh doanh và cuộc sống hàng ngày của mình. Do vậy cái review nó hơi bị thiếu chiều sâu. Cái thứ hai là có một số review có phản biện, nhưng phản biện cũng khá là thiếu tính nghiên cứu, bởi vì là ngoài cuốn sách này tác giả còn có rất nhiều cuốn sách và rất nhiều cái seminar bài nói chuyện khác, và bản thân mình đã từng xem hết tất cả những nội dung đấy và mình có rút ra được một số phản biện mình nghĩ là cần thiết để các bạn hiểu hơn về triết lý của cuốn sách này và cũng như là hiểu hơn về tác giả. Do vậy trong video ngày hôm nay thì đầu tiên mình sẽ đưa ra một cái tóm tắt ngắn gọn về cuốn sách. Cái thứ hai mình sẽ nói về 3 bài học quan trọng nhất mà mình rút ra được từ cuốn sách, và cuối cùng mình sẽ nói về những cái điểm mà mình phản biện, những điểm mà mình cảm thấy là chưa thích ở cuốn sách này. Về cơ bản, Cha giàu cha nghèo nói về những bài học mà Robert học được từ khi còn là một đứa trẻ lớn lên dưới môi trường được giáo dục bởi hai người cha rất khác nhau. Người cha đầu tiên là người cha đẻ của Robert, là một người có học vấn rất cao, có bằng tiến sĩ và cũng là giảng viên như mình, nhưng mà thường xuyên gặp khó khăn về tài chính và có cái nhìn khá là tiêu cực về tiền. Người cha thứ hai là người cha của người bạn thân của Robert, và người cha này thì có học vấn rất là thấp, chưa học đến cấp 3, nhưng ông có rất nhiều trải nghiệm kinh doanh và cái nhìn về đồng tiền cũng rất là đặc biệt và tích cực. Thì lớn lên với hai người cha như vậy, với những cái tư tưởng cũng như là lời khuyên khác nhau về đồng tiền, đã khiến cho Robert hiểu ra cả tại sao trong xã hội có người này, có cái suy nghĩ này, có tư tưởng này về đồng tiền. Thì đây chính là cái đề từ, là nội dung chính của cuốn sách này. Trước hết phải nói rằng giáo dục về tài chính cá nhân ở trường học hết sức hạn chế. Rất ít những trường học nào từ phổ thông mình học về tài chính cá nhân, và kể cả khi mà bạn đi học ở trường đại học với bằng tài chính ấy, người ta cũng không dạy về quản lý tài chính cá nhân một cách rõ ràng. Người ta chỉ thường dạy về quản lý doanh nghiệp hay là làm kế toán hay làm những cái con số lớn thôi, nhưng mà về tài chính cá nhân thì lại rất là thiếu. Đấy là thực tế hiện nay cho đến tận ngày hôm nay. Thì cái việc mà cái giáo dục còn khá là lỏng lẻo về quản lý tài chính cá nhân dẫn đến việc có rất nhiều cái tư tưởng sai trong cuộc sống, nó cứ tiếp tục tiếp diễn, nó không được cập nhật. Và bởi vì cha mẹ của mình dạy cho mình những cái tư tưởng nó không được hoàn thiện về tài chính, nó cũng khiến cho mình có cái suy nghĩ không hoàn thiện về tài chính và mình không được dạy ở trường lớp, nên là cái vòng lặp ấy về cái sự hiểu lầm về tài chính nó cứ tiếp tục từ thế hệ này sang thế hệ khác. Nó khiến cho việc tại sao những người giàu thì càng giàu lên, bởi vì là họ tiếp tục xây dựng cái nền tảng tài chính, cái tư duy tài chính tốt hơn, còn người nghèo thì lại càng nghèo đi, bởi vì họ cứ tiếp tục cái tư duy cũ, cái tư duy tiêu cực về kiếm tiền và tài chính. Ví dụ trong cuốn sách tác giả nói rằng rất nhiều những người nghèo ấy có cái tư duy thiếu và dạy cho con cái của mình cái tư duy thiếu. Chẳng hạn như là khi có một cái món đồ nào đấy mình rất muốn mua, cả con mình đòi mua chẳng hạn, thì cái phản ứng đầu tiên ấy của những người nghèo ấy, thường hay nói rằng là cái món đồ này mình không có đủ khả năng chi trả, ba mẹ không có đủ khả năng chi trả. Thì đấy là một cái điều rất là bình thường, bố mẹ mình cũng nói rất nhiều, ông bà mình nói rất là nhiều, mình nghe quen. Thế nhưng mà tác giả nói rằng người giàu ấy thì họ sẽ không nói như thế, bởi vì khi mà mình cứ lặp đi lặp lại cái suy nghĩ là mình thiếu tiền, mình không có đủ tiền ấy, thì nó sẽ rất là hạn chế, nó khiến cho mình thấy là mình luôn luôn mình thiếu ấy. Cái tư duy đúng ấy thì mình sẽ phải nói bản thân và nói với thế hệ tiếp theo của mình rằng là đây đúng là một cái món mà hiện nay mình chưa có khả năng chi trả, nhưng mình sẽ làm gì để có khả năng chi trả cái món đồ này. Tức là thay đổi cái tư duy bằng việc là mình không có, mình không thể, bằng việc là mình sẽ làm gì, mình động não xem là mình có thể làm sao để kiếm được cái khoản tiền để có thể mua được cái món này, hoặc là làm được cái điều này, đạt được cái mục đích này. Thì nếu mình nhìn xa, mình có những cái cột mốc tài chính nào lớn ấy, thì mình phải nói bản thân mình rằng mình sẽ làm gì, có những hành động nào mình cần thực hiện để đạt được cái cột mốc đấy, thay vì việc là cái đấy nó quá xa vời, tôi không đạt được, tôi không sinh ra trong gia đình có hoàn cảnh tài chính tốt, tôi sẽ không bao giờ có tiền ấy. Thì những cái thông điệp mình nói bản thân mình và nói với con cái mình hàng ngày như thế, nó rất là quan trọng, bởi vì là nó
sẽ cho mình thấy rằng là mình có tư duy thiếu hay là tư duy đầy đủ, tư duy thịnh vượng. Thì mình có một cái video trên podcast, The Present Writer Podcast, nói kỹ hơn về hai cái dòng tư duy này, tư duy thừa và tư duy thiếu. Một ví dụ nữa về tư duy mà chúng ta thường xuyên được nghe từ thế hệ trước ấy, đấy là cái cách duy nhất để có thể có một nền tảng tài chính ổn định, đấy là vào đại học rồi đi làm kiếm tiền, có được một đồng lương ổn định và cống hiến cả đời cho một công việc để tăng lương theo ngạch bậc, và sau đó về hưu thì được hưởng một mức lương về hưu. Thế nhưng tác giả có chỉ ra rằng từ câu chuyện riêng của ông bố đẻ, ông bố nghèo ấy, đã có đến bằng tiến sĩ, đã làm đến bậc cao nhất là giáo sư đại học rồi, thế nhưng mà vẫn chật vật về tình hình tài chính, bởi vì nó không phải là số tiền bạn kiếm được mà là bạn giữ được bao nhiêu tiền. Tức là lương nó không thực sự là cái vấn đề quyết định, mà vấn đề quyết định là bạn kiểm soát cái đồng lương, bạn chi trả thế nào, bạn làm sao để tiền đẻ ra tiền để tiếp tục nuôi sống bạn, chứ không phải là mình cứ có bằng cấp rồi mình cứ có lương là mọi thứ là ổn. Cái thứ hai nữa là ngày nay các bạn có thể thấy rằng là không có cứ là mình có bằng đại học ấy, là mình có việc làm tốt ngay, và không có cứ là cái việc làm đấy mình trân trọng nó, mình cống hiến cho nó cả đời, là mình có thể ổn định, mình có cái nền tảng tài chính mãi mãi sau này. Bởi vì có thể một ngày đấy mình bị sa thải này, rồi là lạm phát này, rồi là cái vị trí của mình nó không còn được trọng dụng nữa, rồi có rất nhiều thứ nó xảy ra khiến cho cái tương lai nó không chắc chắn được. Như là bây giờ mình có bằng đại học rồi thì mình sẽ 100% có nền tảng tài chính. Cái đấy nó là cái suy nghĩ rất là sai lầm, và điều này khiến cho rất nhiều bạn trẻ bị kẹt vào cái con đường chậm ấy, con đường slow lane ấy. Nếu các bạn quan tâm đến chủ đề này thì mình có nói rất là kỹ trong một cái video khác phân tích một cuốn sách có tên là Triệu Phú Thần Tốc, thì trong đó tác giả có phân tích tại sao mình không nên đi cái con đường chậm, đi cái con đường bình ổn. Nó có thể ổn nhưng mà không hoàn toàn chắc chắn, và nó sẽ không cho mình đến được mức độ làm giàu. Nó có thể cho mình đến mức độ trung lưu, nhưng mình sẽ luôn luôn bị giữ ở trung lưu, chứ rất khó để có thể lên được mức độ làm giàu, trở thành cha giàu. Bài học thứ hai, và cũng là bài học lớn nhất mà rất nhiều người, trong đó có mình, học được từ cuốn sách, đấy là sự khác nhau giữa tài sản và tiêu sản. Hiểu một cách đơn giản, tài sản là những thứ mang tiền bỏ vào túi bạn, còn tiêu sản là những thứ lấy tiền từ túi bạn ra đi. Tức là cái khái niệm nó rất là bình thường và rất là đơn giản, thế nhưng mà không dễ để hiểu vì rất nhiều người hiểu lầm. Và cụ thể trong cuốn sách tác giả nói rằng người giàu ấy thường tập trung mua tài sản, còn người nghèo ấy thì mua tiêu sản nhưng mà cứ nghĩ là tài sản. Chẳng hạn một trong cái ví dụ mà gây tranh cãi nhất đấy chính là nhà đất. Ở Việt Nam ấy, thì mình thường xuyên nghe câu là nhà là tài sản, đúng không? Mọi người luôn luôn tự hào là hôm nay tuổi 30 rồi 40, mình 50 mình mua được một căn nhà cho mình và mình gọi nó là tài sản. Thế nhưng mà theo quan điểm của tác giả và dựa theo cái công thức vừa rồi ấy, thì thực ra nhà lại là tiêu sản. Tại sao? Bởi vì là nếu mà căn nhà đấy mà bạn ở ấy, thì nó sẽ không mang lại tiền bỏ vào túi mình hàng tháng. Nó có thể mang lại tiền sau này nếu mà căn nhà của bạn tăng giá và bạn bán đi, nhưng mà nó chỉ mang lại tiền sau khi mình bán đi thôi. Còn cái thời gian mà mình ở trong nhà thì mình không có kiếm được tiền. Và ngoài ra mình phải trả rất nhiều khoản chi phí, ví dụ như là điện nước này, rồi là sang sửa nhà cửa này, thuế nhà này, thuế bảo trì này. Rồi nếu các bạn ở khu chung cư nó còn có rất nhiều cái khoản chi phí khác mà liên quan đến nhà. Cái tiếp theo nữa là nhà chưa chắc nó lúc nào cũng lên giá, đúng không? Ví dụ như là chung cư chẳng hạn, có rất nhiều căn hộ nó xuống giá hoặc là xuống cấp á, thì mình không thể nào chắc chắn được là khoảng độ 5 năm, 10 năm sau chính cái căn nhà mà mình mua hoặc cái căn hộ mình mua ấy, nó sẽ mang lại tiền bỏ vào túi mình được. Thế do vậy là nhà thực ra là tiêu sản. Nói về chủ đề này thì tác giả có viết: tôi không nói bạn rằng là đừng mua nhà, nhưng cái mà tôi muốn nói với bạn rằng bạn nên hiểu sự khác biệt giữa tài sản và tiêu sản. Khi mà bạn muốn mua một căn nhà mới to hơn thì đầu tiên bạn sẽ phải mua cái tài sản để tạo ra được dòng tiền chi trả cho căn nhà đó. Thì ở đây tác giả muốn nói rằng ông ấy không cấm mọi người mua nhà, bởi vì là mua nhà là một cái sự đầu tư cần thiết đối với nhiều trường hợp, trong đó có mình hiện tại chẳng hạn. Thế nhưng mà cái mà muốn nói rằng là mình phải hiểu là nhà không phải là tài sản, nó luôn luôn đi kèm với những cái chi phí, những cái tiêu tốn, cái tiêu sản. Thế do vậy nếu mình muốn có một căn nhà to hơn chẳng hạn bây giờ ngày hôm mai mình muốn bán cái nhà này đi, mình mua một căn nhà to hơn, thì mình phải hiểu rằng là đấy là mình mua cái tiêu sản lớn hơn. Tại vì là căn nhà to hơn thì cái thuế nó sẽ nhiều hơn, rồi là cái chi phí bảo trì bảo dưỡng của mình sẽ lớn hơn. Chứ không có nghĩa rằng là cái ngôi nhà mà mình có mua to hơn tức là tài sản của mình to hơn.
chỉ có tiêu sản to hơn thôi chứ không phải là tài sản. Thì cái giải pháp cho nó là mình phải kiếm tài sản ở nơi khác để mình dùng cái dòng tiền mà mình có được từ những cái tài sản bỏ vào ví của mình ấy để mình chi trả cho những cái chi phí mà nuôi cái tiêu sản này. Một mặt khác, mình cũng có thể biến ngôi nhà từ tiêu sản thành tài sản bằng cách mình sẽ cho thuê chẳng hạn. Nếu mình không ở hoàn toàn, mình có thể cho thuê, thì cái dòng tiền người ta trả tiền thuê nhà cho mình ấy, đấy là cái dòng tiền để mình có thể nuôi căn nhà đấy chẳng hạn. Tài sản đối với người giàu ấy, người ta tập trung rất nhiều vào việc kinh doanh địa ốc, rồi là người ta mua cổ phiếu và có lợi tức hàng tháng, rồi ăn lãi kép này. Rồi kinh doanh thì kinh doanh mình phát triển, mình sẽ có dòng tiền rất là lớn để có thể nuôi những cái tài sản mà mình đang xây dựng, rồi những cái tiêu sản mình phải chi trả. Thì đấy là cái sự khác biệt giữa tài sản và tiêu sản, và là một cái điều mà nó rất là đơn giản thôi nhưng mà có rất nhiều người hiểu lầm. Và cho đến ngày hôm nay, bạn hỏi rất nhiều người ta vẫn nghĩ rằng là nhà là tài sản. Bài học thứ 3 từ cuốn sách và cũng là bài học lớn nhất làm thay đổi cuộc đời mình, đó chính là quyền lực của doanh nghiệp. Tác giả nói rằng có rất nhiều người nghèo và người trung bình trong cuộc sống nghĩ rằng việc lập doanh nghiệp là một cái gì đấy nó cực kỳ xa vời, tại vì phải có rất nhiều vốn này, có rất nhiều tài chính, rồi là có rất nhiều giấy tờ, có rất nhiều điều yêu cầu khó khăn thì mình mới có thể lập được doanh nghiệp. Nhưng nào đâu có biết rằng doanh nghiệp thực ra chỉ là một tờ giấy pháp danh. Và tại sao mình nên mở ra một doanh nghiệp? Nếu mình là một người làm công ăn lương bình thường ấy, thì mình sẽ nhận lương và từng đồng lương mình sẽ bị tính thuế. Còn nếu mình là doanh nghiệp ấy, thì mình chỉ phải chịu thuế trên cái số lãi của mình thôi. Tức là những cái chi phí mình chi trả cho doanh nghiệp của mình ấy, mình tạo ra sản phẩm, tạo ra dịch vụ ấy, thì mình sẽ không phải trả thuế cho nó. Chẳng hạn như là tới đây mình có chuyến đi công tác nước ngoài để có thể quay content cho The Present Writer chẳng hạn. Thì cái chuyến đi nước ngoài đấy nó sẽ được chi trả bởi doanh nghiệp của mình và mình không phải chịu thuế trên đấy. Bởi vì mình đi để mình lấy nội dung, lấy content để mình có thể phục vụ kinh doanh của mình. Tức là nó có rất nhiều lợi ích mà phải khi mở được doanh nghiệp rồi bạn mới hiểu được. Và mình mở cả doanh nghiệp tại Mỹ và Việt Nam thì cả hai nơi đều có những lợi ích này và đều rất dễ để có thể mở được doanh nghiệp. Đặc biệt là ở Mỹ. Để mình kể cho các bạn một câu chuyện tại sao cuốn sách này làm thay đổi cuộc đời mình. Đấy là 6 năm trước thì mình đang xây dựng ý tưởng để tạo ra cuốn sổ hiệu năng của mình. Lúc đấy mới chỉ là trên phác thảo. Thì cùng cái thời điểm đấy mình lại đọc cái cuốn Cha giàu cha nghèo này. Và khi mình đọc đến cái chương mà tác giả nói về việc là mở doanh nghiệp nó sẽ được có nhiều lợi ích về thuế và có nhiều cái động lực để mình có thể tạo ra được sản phẩm và dịch vụ tốt như thế nào, mình đặt cuốn sách xuống, ngay lập tức mình bật máy tính của mình lên và mình tìm hiểu cách mở doanh nghiệp tại địa phương của mình. Khi đấy mình đang ở tiểu bang Pennsylvania. Thì nếu mà các bạn nhìn thấy cái chứng từ của doanh nghiệp của mình ấy, thì cái ngày mà mình được nhận cái chứng từ đấy cũng chính là cái ngày mà mình đọc xong cái chương sách về doanh nghiệp. Tức là mình chưa đọc hết mà mình đọc xong và mình đã phải hành động ngay lập tức. Mình thấy đây là một ý tưởng rất hay và đúng như tác giả nói, nó thực sự chỉ là một tờ giấy pháp danh. Và cũng chính vì cái tờ giấy này nó khiến cho mình vượt qua không biết bao nhiêu hàng rào về thuế má, giấy tờ, những cái trách nhiệm cá nhân sau này mình hoàn toàn được bảo vệ, bởi vì là cái sự nghiệp cá nhân của mình ấy nó không có dính tới cái doanh nghiệp của mình. Doanh nghiệp của mình được bảo vệ một cách riêng, thuế trả riêng và cá nhân của mình riêng. Thế do vậy là cái công việc kinh doanh của mình được phát triển hơn và cũng như được bảo vệ hơn nhờ có những cái triết lý rất là đơn giản, nhưng mà nếu mà mình không hành động ngay thì sẽ không thể hiểu được cái tầm quan trọng mà tác giả nói trong cuốn sách này. Mặc dù mình rất biết ơn cuốn sách đã giúp cho mình thay đổi tư duy về tài chính cũng như là lập doanh nghiệp và bắt đầu cái hành trình học tập về tài chính cá nhân của mình. Cuốn sách không phải là hoàn hảo. Nó có một số điểm mình thấy rất nên phản biện để hiểu hơn về tính đa chiều. Nhưng mà trước khi phản biện về cuốn sách, mình phải nói rằng là mình không chỉ phản biện dựa vào cuốn sách này, mà mình là một người đọc rất nhiều và nghiên cứu rất nhiều về tác giả. Bản thân mình có rất nhiều sách của tác giả này, cả mới và cũ. Mình đọc hết toàn bộ Dạy Con Làm Giàu trên phiên bản sách nói của Phonos cũng như là sách giấy. Mình còn mua cả cái trò chơi cash flow mà tác giả nói ở trong sách. Mình thậm chí còn đọc cả cuốn Rich Woman, là cuốn sách về làm giàu cho phụ nữ của vợ tác giả. Tất cả những cái lời khuyên của tác giả mình đều nghiên cứu, tham khảo và ứng dụng cách này hay cách khác vào trong cuộc sống của mình. Thì sau khi mình đọc rất nhiều nội dung ấy, thì cái mà mình rút ra được ấy, thứ nhất, tác giả này thường có xu hướng đưa ra lập luận một chiều. Tức là tất cả những cái gì mà người cha giàu làm là đúng, tất cả những cái gì người cha nghèo làm là sai, tất cả những cái tư duy của tôi đưa cho các bạn là đúng, còn những cái gì mà ngược lại với tư duy của tôi chính là tư duy nghèo và là lý do tại sao mà các bạn cứ nghèo hoài. Nhưng mà
Cuộc sống nó không chỉ có trắng có đen như vậy. Mình tin rằng là các bạn nào mà có tư duy phản biện, bạn hoàn toàn có thể hiểu được điều này. Tất cả những cái lập luận trong cuốn sách ấy, nó đều có mặt phải và mặt trái. Và đặc biệt ấy, là tác giả nói rất nhiều về việc sử dụng nợ để làm đòn bẩy, để kiếm thêm tiền, để có thể tăng cái cash flow, tức là tăng cái dòng tiền của mình. Tác giả không hề ngại nợ nần. Thế nhưng mà viết rất nhiều về nợ, nhưng mà ông lại không nói về cái nguy hiểm, cái rủi ro về nợ, cũng như là những cái việc mà mình tạo dòng tiền bằng cách là mình mở kinh doanh này, rồi là mình xoay chuyển những cái tài sản của mình từ tiêu sản rồi tiêu sản sang tài sản ấy, nó đòi hỏi rất nhiều kỹ năng mà không phải chỉ đọc cuốn sách này có thể có được. Đòi hỏi cực kỳ nhiều kỹ năng và cực kỳ nhiều cái kiến thức. Nếu mà mình không hiểu được mọi vấn đề bởi hai chiều, mình không biết được rằng đây là cái điểm mạnh của cái phương pháp này nhưng mà cũng có những cái nguy hiểm kia. Nếu mình muốn làm theo cái cách này, gọi là cái cách nó hơi cao hơn cách bình thường, cho là cách của cha giàu đi, mà trong khi đó thì giáo dục của mình mới ở mức cha nghèo thôi, thì rất là dễ mình sẽ bị thất bại. Tại vì là mình chưa có cái độ giáo dục, chưa có cái kỹ năng đạt được cái mức mà mình có thể làm cái phương pháp cao, như là ví dụ như là làm đòn bẩy, sử dụng nợ làm đòn bẩy để có thể kiếm được tiền chẳng hạn. Thì cái ý tưởng này mình đã phân tích rất là kỹ ở trong cái video trước có tên là làm giàu an toàn. Trong đó mình có nói rằng là có rất nhiều cái tư duy đúng hoặc là cái tư duy tân tiến về việc sử dụng nợ, sử dụng những cái đòn bẩy rồi những cái phương pháp kinh doanh để có thể làm giàu. Thế nhưng mà đa số mọi người ấy, thì có thể người ta không có cái sự mạo hiểm như thế, mà người ta mong muốn cái sự an toàn bình ổn trong cuộc sống. Người ta quan tâm nhiều hơn về cái vấn đề mạo hiểm với đồng tiền ấy, chứ không phải lúc nào cũng phải là phải kiếm tiền, phải xông pha thì mới là thông minh, là giàu. Còn nếu mà mình thích những cái ổn định là nghèo, nó không hẳn là trắng đen rõ ràng như thế. Điểm thứ hai mình không thích ở cuốn sách này thì mình có phân tích ở trong một cái bài blog vài năm trước khi mình so sánh với cuốn The Total Money Makeover của tác giả Dave Ramsey. Và đây cũng là tác giả mình đã từng nói trong cái video làm giàu an toàn. Thì có sự khác biệt rất lớn giữa hai cuốn sách này. Trong cuốn sách Cha giàu cha nghèo ấy thì Robert Kiyosaki tập trung rất nhiều về những cái thành công của ông ấy. Ông ấy nói rất nhiều về những cái thương vụ mà nó như kiểu là trên trời. Ví dụ như là ông ấy đang đi chạy thể dục chẳng hạn thì thấy có một cái ngôi nhà này và người ta đang bán với giá rất là rẻ, và sau đấy ông ấy mua giá đấy và vài năm sau thì nó tự nhiên tăng gấp đôi, gấp ba. Tức là những cái phi vụ nó rất là random, rất là may mắn ấy, mà không có cái sự phân tích rất là kỹ là tại sao mình có những cái thương vụ đấy, và bên cạnh cái thương vụ đấy thì mình có những cái sự thất bại nào, thì ông ấy nói rất là ít và thậm chí là không nói đến ở trong cuốn sách này. Mà trong khi đó thì Robert Kiyosaki là một người mà đã từng phá sản. Nếu các bạn chỉ cần Google đơn giản thôi có thể thấy rất nhiều bài báo nói về cái tình hình tài chính của Robert Kiyosaki. Trong đó có những cái bài báo mà nó gọi tên là cha giàu cha nghèo cha phá sản ấy, tức là nói về cái việc ông ấy bị phá sản. Thì cũng có một số người nói rằng là phá sản nó cũng là một cái chiến lược để mình có thể tận dụng cái việc phá sản để mình thoát nợ, để mình làm đòn bẩy, để mình kiếm thêm tiền. Rồi có nhiều người cũng bảo vệ Robert, nói rằng là ông ấy tập trung vào dòng tiền chứ ông không quan trọng đến cái việc là có phá sản hay không. Thì mình không biết cái thực hư như thế nào, nhưng mà nếu mà mình làm một cái doanh nghiệp hay mình quản lý tài chính cá nhân mà mình bị phá sản thì đấy cũng là một cái tin xấu, nó cũng rất là ảnh hưởng tới mình chứ. Mình mong muốn rằng là dù tác giả có cái chiến lược hay là không ở đằng sau những cái thất bại của ông ấy, thì mình mong là tác giả có thể một cách minh bạch hơn nói về những cái thất bại bên cạnh thành công, và đặc biệt tập trung vào những cái vấn đề về phá sản, bởi vì nó rất là quan trọng cho người đọc. Trong khi đó cái cuốn sách này của Dave Ramsey thì ông ấy nói rất là kỹ về cái hành trình tại sao ông ấy thất bại và tại sao ông ấy bị phá sản, và chính cái việc phá sản khiến cho ông ấy hiểu hơn về tài chính cá nhân thế nào, và tại sao ông ấy không ngại gọi mình là stupid, tức là ngu xuẩn, ngu ngốc, để cho người đọc hiểu được là cái sự minh bạch của ông ấy sẽ giúp cho bạn có thể làm giàu một cách ổn định và chắc chắn như thế nào. Thì so sánh với hai cuốn sách này ấy, thì cái độ mà minh bạch và cái độ mà tin tưởng ấy, thì mình tin tưởng tác giả này hơn. Tác giả này thì có rất nhiều triết lý hay, nhưng mà mình mong là từ những ấn bản sau, mình đọc rất nhiều ấn bản vẫn không nói nhiều về thất bại, thì mình hy vọng là có một cái ấn bản nào đó trong tương lai chỉ nói riêng về những cái thất bại, những cái thương vụ mà không đạt như ý muốn, và cái bài học của bác ấy về những cái thương vụ đó.
Điểm thứ ba mà cá nhân mình cũng như rất nhiều bạn khác phản biện về cuốn sách này, đấy là cuốn sách chỉ mới dừng ở mức độ tư duy. Tức là thực sự mới chỉ dùng ở cái mức độ là người cha giàu dạy cho Robert điều gì thì Robert dạy lại cho chúng ta điều đấy. Nhưng mà không có nói cái phương pháp cụ thể ấy, mình đã làm như thế nào và tại sao để có thể làm giàu. Và như mình có phân tích ấy, tác giả có nói về những cái ví dụ mà cái thương vụ mà ông ấy mua bán địa ốc ấy, nhưng mà nó rất là kiểu rất là không chi tiết và nó rất là tự nhiên, rất là kiểu theo cái sự may mắn ấy, chứ không phải là có cái chiến lược cái đấy cụ thể ở trong đấy. Mà mình một lần nữa đọc rất nhiều cuốn sách của tác giả và nó vẫn chỉ dừng lại ở mức độ là tư duy thôi. Thì nó không có gì sai ở đây cả, bởi vì bạn cần phải có tư duy thì mình mới có thể xây dựng chiến lược cho riêng mình. Nhưng mà có rất nhiều cuốn sách khác, ví dụ cuốn sách mình đã từng review ở trên kênh có tên là Triệu Phú Thần Tốc, thì tác giả có nói cụ thể từng bước một, rồi là từng cái công thức một, làm sao để có thể xây dựng nền tảng tài chính vững mạnh. Và thậm chí khi mà tác giả có cái từng bước một thế, các bạn ở phía dưới comment cũng nói rằng là nó vẫn chưa cụ thể cho tôi cần nhiều ví dụ hơn nữa. Thì nếu mà các bạn đọc cái cuốn sách này, nó sẽ ở cái tầng còn cao hơn nữa, tức là mới chỉ là cái tư duy, cái suy nghĩ thôi. Thì đây là một cái điểm mà mình thấy rằng là cuốn sách này là một cuốn sách rất là hay để mình có thể bắt đầu. Tất cả những ai mà ít được giáo dục, ít hiểu biết về tài chính cá nhân, mình luôn luôn gợi ý là đọc cuốn sách này và cái cuốn sách của Dave Ramsey đầu tiên. Thế nhưng mà sau khi bạn đọc cái cuốn sách này ấy, thì nó không phải là điểm cuối cùng của mình phải tiếp tục đọc thêm cuốn sách khác, mình tiếp tục phải nâng tầm kiến thức của mình và mình tiếp tục phải có tư duy ứng dụng để ứng dụng những cái tư duy này vào hoàn cảnh riêng của mình. Mình hy vọng là các bạn thích cái review cũng như cái phản biện về cuốn sách này, và mình hẹn gặp lại các bạn trong một cái video sau là khởi đầu của bộ 3 series về tài chính cá nhân cơ bản. Do vậy hãy nhớ ấn đăng ký kênh của mình để các bạn có thể nhận được video thông báo ngay lập tức nhé. Chào mọi người và hẹn gặp lại trong chuỗi series video tiếp theo. Bye!